Cô đang quả đồng xiên. Không, cái quả này là chín chưa cô? Quả đấy là chín rồi. Nó có cái nhúng này là có bị ấy làm sao con nhỉ? Cô để con một ít nhá. Ok. Đấy con đây con hỏi đang hỏi quả như này thì được chưa nhỉ? Đấy, quả như thế này là già lắm rồi. Ít này thôi. Không sao nhỉ cô Không chứ? ăn quả này. Nó nhìn giống nhau rồi. Ừ. Thôi nhưng chắc được hết rồi, những quả to là vặt được hết nhỉ cô nhỉ? Không, già là vặt được hết rồi. Vâng. Vâng, thế con cảm ơn cô nhé, để con đi vặt nhé cô nhé. Ừ.
cái bàn đấy sao dùng đầy gốc thế? Đây. Quả chín hả? Nó ấm rồi nhưng nó ghét một cái là có mà rung mỏi mắt không được quả mà ăn đâu. Bố nó đâu tôi rủ mạ từ đời mà học bố nó biết. Hôm qua em hỏi ông Bình nó bảo sáng này nó làm mà. Tao rủ mạ cả đám thuốc thu ấy, hỏng hết thì tao bỏ. Ra đừng tí. Thằng bán nó không đấy là không được mua gì đâu. Mọi năm chị cũng vào mua mà. Ừ, nhưng mà thế cái loan người ta nó không biết đâu đấy chứ lên từ phần này đâu. Cái loan người ta nó không biết là gì có hả? Đã thế thì mua mấy ảo của cái loan. Đeo thèm thì mua đấy nữa. Thế thì cháu nó bảo nhau là đi về là đi thẳng vào nhà gì luôn ấy. Không, nhà bà Thuấn bằng cái con chân cái ăn dấu này. Đây chắc cái cây này chung hết rồi. Ê, đi bay thao về đằng này mà rung. Tao có hai cây nhưng mà nó đục hết Rồi rồi. mất cái kẹp ở đâu là cứ đi rối mệt không thở. Đấy, rung mạnh vào. Những cái quả nó mới bắt đầu sớm chín rồi rung mạnh lắm. Bố nó mất. Bố hết kéo được. Nó rét nó không lớn rồi mà hôm nay ấm nhìn nó rội. Bán cái ai ngắt tiếp thì bán đâu. Cháu nhìn nó lại bảo cô nói dối. Anh nào vỡ hết chứ được đâu. Đây quả đây này cô. Quả đấy là xanh à? Xanh hả? Ừ. À mấy con này là xanh à? Con quả nào lành vỡ hết còn đâu mà bảo đây để cho cô bán cho cháu bán. Lấy cái túi mà đựng xong lại mang thon đi cho em. Bà đi rồi. Đi vào bà soạn này. Được nhiều quả chín không cô? Đầu 5-6 quả ấy.
này cô lấy 100. Cô lấy rẻ. Ừ. Thế con cảm ơn cô nhé. Bị dính ấy xong bẩn nhỉ cô nhỉ? Ừ. Mình để quên không đưa cho đấy làm tay. Dạ thôi không sao ạ. Con cảm ơn cô nhé. Ừ. Con chào cô về nhé. Ừ. Alo, Hello. cậu đang Where ở are đâu? you? Ở dưới At the công ty à? company. Chi nhánh à? Branch. Thế cái vấn đề There is tài only chính one mà financial cậu problem that mãi you không guys giải quyết can't được, solve. Have to giải ngân disperse money tiền to của buy hàng goods. tháng cho For nhân workers viên and viên và công employees to nhân người ta work. làm ấy chứ. Làm ăn chậm Business chạp is như thế slow này thì like làm this. sao bù lỗ được cái How lãi to suất của ngân compensate for hàng losses, the bank và interest cái tăng rate, giá and của the thị market trường. price increase. Khẩn trương Urgently làm do nhanh, it. quyết Settle đoán nhanh. quickly. Được. Được rồi. Must Phải be xử lý processed ngay hồ into a sơ. file. Tôi I sẽ will xây dựng approve dự án that. đấy. Được. Rồi. Cần If thiết thì tôi necessary, xuống I will tận go hiện to the trường scene to tôi xử handle lý. it. Được. Mời vào. Tôi cháu. Hay có chuyện gì What's up? Come see me so early. Long time no see you. Now that you have time, you come to see your health. How are you doing lately? Are you used to Vietnam? thực ra là thời tiết ở đây là rất là phù hợp. Thực ra Actually, là quen rồi. already used to it. Ở bên đây thì Here, cũng chỉ có only làm việc thôi, work. cũng chả có thời gian để mà đi Don't have chơi time to go out. ở đâu đó. This time you came back to Vietnam for work. I also want you to spend time going here and there to visit your homeland. You just go visit your homeland. All your old memories will come flooding back. No matter what, homeland is also a bunch of sweet star fruit. Anyone who goes far away wants to return to their homeland to contribute to the development of their homeland. Chú cũng I also try to cố take gắng dành time thời gian để to go here and there to nghỉ rest. ngơi. So, do you have something to say? It's not that important. I just want to come over and ask about your health. Secondly, I want to know how Tien and Jack are doing now. Cháu muốn You want muốn to hỏi ask chú the về situation tình giữa of con keeping my gái son của chú and the với ferry. mẹ được Right. không? Mọi chuyện Everything nó is ổn phải fine, không? Mặc dù even là though có there một was a bit of a lúc qua father gay son gắt, feud, thế nhưng but mà ngày hôm yesterday, qua con my trai son chú came cũng here đến đây và and trả lại tiền returned cho the money lấy tiền that I gave to trả lại Tien tiền cho to chú me. để
and told me, Chú là từ from ngày now ấy on, trở đi không được not to can thiệp interfere vào in chuyện the tình cảm love và and cái công work việc. between my son and Ms. Tien. Cách chú According to what you tiếp cận shared, thì cháu nghĩ là I think hiện tại sách rất là đa Jack dạng is currently very upset mà about the cháu problem tham gia when we quá get nhiều too vào involved in các their hoạt love động story. của họ. Jack Rất is a nhiều người là phải straightforward person vào and rõ clear ràng, about everything, cho nên là so mọi người sẽ he won't không accept chấp nhận được cái chuyện mà other người khác people can thiệp interfering in his vào cuộc private sống life của too gia đình much. quá nhiều. Thì cháu cũng không biết I là also don't know if cháu mình what we như did vậy đã hợp is lý reasonable, và đúng right hay or không. not. Thực tế In reality, con my trai ba son hôm đến came đây here cũng rất very gay gắt. harshly. Chú đồng ý cho I agree. để cho Let các them bạn love each other tự freely, do, but I nhưng will chú stand sẽ behind and sẵn hỗ support. trợ For cho the các two of bạn. them, Đây this là is một also a bài test. test. Chú cũng I nói also với told con Jack trai chú that là đây this là is a một test bài kiểm tra, test thử to see if cái that nhu cầu girl của tôi đấy is có sincere, thật lòng đến coming cái to Jack không or là not, vì vấn đề or because of financial tài chính. problems. Đấy. Cho nên là So, chú để cho I let the young các people bạn be tự free do. to strive. Chú cháu We mình have đã hoàn completed thành the rất mission tốt very nhiệm vụ. well. Chú Thank you cảm ơn very rất nhiều. much. Có No thể need to feel là guilty. giúp được If I can phần help you with nào this, vấn đề gia đình chú then thì I'll cháu be cũng cảm thấy very vui happy với with sự tin your tưởng của chú trust và gia in đình. me. Thì cháu I'm luôn sẵn sàng ready chấp to hành comply và with your giúp đỡ request. chú. Like đây này, this, chú I have nhìn seen, thấy through qua many bao nhiêu cái contacts with số liệu Ms. cô đưa Tien, chú thấy I see cô Tươi có một she has a cô friend, bạn gái rất là very xinh xắn. pretty. Chú I cảm see nhận she is rất quite giỏi giang. talented, Hay or là cháu you cháu ask my với nhà con son trai chú to biết introduce, mà cô ask Tươi her biết to được introduce. cũng That hay, is also ý a tưởng good tốt. idea. Cái chuyện That tình love cảm story này is thì not cháu urgent. cũng muốn gác qua một bên. Nhất là cháu First, I want to tập trung focus vào on the cái vấn company's đề công work. việc của công ty. Hay là Second, vấn đề the tình love yêu tình affair. cảm đấy thì cháu nghĩ là I will chú let sẽ that fate come as naturally as xử lý một cách possible. tự nhiên nhất có thể. Thôi, cháu You cũng are an có adult tuổi now. rồi, cũng phải You should dành also thời take gian time cho for bản thân, yourself cũng nghĩ and đến think about your cuộc private sống riêng life. của mình đi. Công Work. việc cháu You have helped me vất like vả that. như thế với công ty như thế là That các is bạn very rất là good. còn There are many rất more là things cần need your help. phải dành cho một chút Must xíu have some đi nha. privacy. Uống nước Drink đi some em. water. Cảm ơn chú ạ. Cháu có chút I have to go now. cần để xử lý. I'll come by another day. Chú I just came to ask about your health today. thăm và I'll come by again soon. Let's sit down and eat together. Thanks. nhé. Bye. Chú. Cháu về nhé.
chi là độc thủ rồi. Hồng đi chị ơi.
Có ai ở nhà không nhỉ? Chắc không có ai ở nhà hay sao? Tầm này cũng trưa rồi, chắc là cô Tươi cô cũng chuẩn bị về rồi. Mình ngồi chờ cô ấy một chút.
20.000 chở ngon lắm, đặt bóc. Cho con gà cái gì em lấy 35 cái này con. 35 rau về bán đây. Nhà trồng đây để chúng ta tạ. Ôi dám thịt này ngon lắm, tới đây còn giả tiền chứ con giòn đâu hay là giật 35.000 ạ. Con lấy 35.000. Con giòn nó hay mềm. Không giọt vang đấy chị ơi, em để mà xem cái đâu thế này. Mình về mưa mất mẻ rồi. Mấy tiền? 3 thẻ 9 hết. Cũng trong vòng một túi. Xuống đấy đi, vào mỏng quá lắm. Không biết nó chỉ có độ lắm thôi. Mình chỉ có 20.000. 25.000 cân nhá. Không mà. Ra cho mới tinh quật trắng. Vào đưa. Bao lâu ạ? Cô bán hộ đồng chị ấy nhá. Đúng không? Kéo ngọn ra đây. Về. Cho hết tôi đi về. Bán nữa. Hết ra đây thì về học. Hộ đồng chị ấy. Đây cho con nhá. 25.000 nhá. 25 cân này. Con bán cho con về đây. Con về. Rồi khỏi 5.000, 6.000. Hello. Bác đợi con lâu chưa ạ? Bác cũng đến đây I've been here for 30 minutes now. Are you looking for me for something? No. I'm here today. Hôm trước con có nói là Yesterday I heard you say you found your mother. bác muốn đến thăm So I want to visit you and your mother.
Yes. Thì như bác biết là không I also found my mother. nhưng mà But my mother and I are still in different places. We haven't been able to live together yet. nếu mà hôm nào có điều kiện If possible, I invite you to come over to my mother's house to play. Tien, I have something to ask you. dạ vâng có chuyện gì bác Just ask. Con đưa cái số tiền mà Why did you bác give cho that con, money to Jack? cho con trai bác à? dạ không bác ạ dạ không No. bác ạ cái That số money. tiền đấy là Let me give it to my mother for medical treatment. Recently, thì con mới nhận I just got my mother back, con phát but I hiện found ra out she là was sick, có bệnh, nhưng mà so she hid it from me. thế là con So mới I came to find you, to ask for your help. Bác I đến, came to see you, con là bác, to hỏi về ask, vấn đề này. Con trai bác because the không day có before, tiền my son, cho con. the money I gave you, to return it to me. nhưng mà But that money, tiền đấy con đã I đưa gave cho it to my mother. Cái này bác I don't understand this, so I came to ask you. chắc là Or, the day before my mother came to ask for Jack's phone number, maybe my mother met Jack privately, and returned the money. Mẹ con Your hiện tại mother đang, nằm ở is in viện, the hospital or at home. và mẹ con My mother is at home, refuses to go to the hospital. nhớ là hôm nào Wait until Jack is free to take mom to the doctor together for peace of mind. thưa bác hai mẹ con My mother and I just met again. nhau thôi con không I nghĩ didn't think là that my mother and I would meet in such a difficult situation. mẹ con My mother has been sick for so many years, but kept it from everyone, didn't tell anyone. đấy là Then, con nhìn I saw my mother's medical record. Then I found out. Otherwise, my mother would have kept it from me all along. At that time, I didn't know who to ask for help. giúp đỡ nữa. Con chỉ còn một đạn I just put a little hope in you. may là nhờ bác mà Luckily, you helped me. hôm nay, Today, I came to see you, hỏi to về ask số you about tiền. the money. I also Biết được know the hoàn cảnh, situation cái bệnh tình and your mother's của mẹ illness. con. Thế thì, So, con please sắp xếp arrange for me cho to visit bác đến thăm your mother càng sớm as càng soon as possible, tốt. if I can help. Bác sẽ I will do my giúp best. mình. Yes. If there is anything, let me ask my mother first. But now suddenly bringing you here, my mother is too surprised. I also don't know how to handle that situation. Give me some time. Con cái Stop việc talking bệnh about này your con mother's phải- illness. Have to decide right away. Con cứ đưa bác I đến came to visit, thăm, coi như just là like a bạn của friend. con ấy. dạ vâng ạ Bác nắm được tình hình bệnh I know tật how your của mother's mẹ như illness thế nào is. thì bác con mình sẽ đưa Then I will help. vâng thế thì con cảm ơn bác nhé để có Thank gì you. Let me arrange to take my mother there one day. Thực sự bác về Really? Việt Nam là When I return to Vietnam, nhiều người thân cho there are nên no là relatives. con You just let me help. được giúp đỡ con. You and your family. vâng ạ Còn cái chuyện của As con for và you and my con trai son, bác ấy, qua thời over gian time I get to mà know bác, each other. tìm hiểu thì bác cũng thấy được I see the feelings you have for each other. các con dành cho nhau. Bác đến giờ Up phút to này this moment, cũng không I will not ngăn forbid cấm you two from các being con đến together. bác I will approve of tán thành you, cho các con để so that you can be together and try together. Are you serious? Thì, I'm this bác old. tuổi rồi thì bác đâu có Can't say có two nói words. hai lời đâu. vâng ạ Yes. thế We thank you. con I came to Jack. We came together very sincerely. thì bọn con cũng mong là Also nhận hope được for sự support ủng from hộ từ Jack's bố parents. mẹ anh Hiếu cũng như
as well as my parents. During the past time, when you came back, I know that you were not satisfied with me either. But, now, I thank you very much for supporting our story. Over time, I also found out everything between you and Jack. I will help you to develop together. Now I consider you as a child in the family. If there is anything you want to say and need help, don't be shy. Tell me. Jack, where are you going today? He hasn't gone yet today. Don't know where he's going. I'm here. Jack doesn't know either. Bố lại ở kia nhỉ? Bố à? Thì hôm trước con I đã talked to chuyện you bố rồi, yesterday. sao hôm nay Why are you still bố lại bothering nói Tien today? Comma. Con ngồi xuống đi. Sit down, you just say it, I can stand. I just came for a little bit of work, not to bother her. Thì hôm trước là con đã Yesterday đến I came to và pay my con- dad. đấy, có gà tươi, con nói thẳng hôm đấy con đã I also đến have a bố wish. rồi, và con cũng có một nguyện vọng, I hope mong you bố đừng don't can thiệp quá interfere nhiều too vào much cuộc in sống my của life con. or Tien's. Calm down. Things aren't like you think. I came for something else. Not to bother Tien. Sit down. I'm talking. You just come here and talk slowly. I talked to you yesterday. I don't know what you came here for, but Dad is disturbing her life. I don't like that either. Calm down, listen to me. I came here to ask about Tien and her family. But, you probably know, her mother is sick, very sick. I asked why she gave money to Jack, but no. She used that money to treat her mother. I already knew that her mother was sick. Her condition was a bit shocking. She still had a medical record. She still took her medicine regularly. You probably don't need to worry too much. I just talked to Tien. Actually, I talked to you the other day. I will support you guys. Today I met Tien to ask about her family, and since you're here, I also support you guys coming together. I also told Tien I will help create conditions for Tien and you. The problem now, Tien's mother's illness. I also have a little responsibility to you guys to take care of her. That's right. Today he came to help my mother. And he also supports our relationship. Don't be so harsh with him. Dad said so. If it's really like that. Thank you. You've always controlled my life. Sometimes I lose faith in you. You always control everything according to your will. Now,
I also tell you the truth. I bother you and interfere in your life to test and try the woman beside you. I also worry about your family's happiness in the future. Until now, I am very happy that she has true feelings for you, and you are the one who has feelings and knows how to take care of her. If these words of Dad are true, then I misunderstood you. But before now, I know your personality. You are the one who always wants to control everything. So, sometimes, I can't trust Dad. If it's really like that, I'm sorry. You have a personality quite similar to mine, but this is a plan between me and James, your friend, carried out. My plan was carried out just to verify the feelings of Tien and you. But until now, everything is quite good, and I already know the two of us came together sincerely. Then, let me thank you. But there are many ways to know. You can talk to me, you should never do that again. Okay, I understand your heart. We are a family, we need to take care of each other. I'll go home first. You stay here with Tien. Tien arrange a time to take me to visit my mother, to see how her condition is. If you want to help Tien's mother. Then I will take you over one day. Now I have to go to work. Bye. It turns out that all this time, you were just testing me. Whatever happened to you, don't be too harsh on yourself. I think I just wanted the best for you. I also hope what I wanted to say is true. Don't worry. All the difficulties in this life, we will overcome everything together. Bố về con đi vào nấu cơm. Này mình có món gì? Em không biết anh nấu nhưng mà em chỉ mua thì giống như là khoai ăn nhé. Thế nên là em biết trước thì bếp ấy. Không để em đi tí kia. Để em đi xem bếp.
Đường cho anh. Hồi đấy anh chất xong chất nước cháy rồi đấy. Đang làm gì đấy? Này nó hơi nâu mét cho nên là sợ củi nó bị ướt. Anh để ý thử xem. Không sao đâu, đây anh cháy. Em này xong lâu rồi, chỉ còn nước sôi nữa là xong cho vào thôi. Anh nhắc anh để coi cho. Anh ơi, ở đây còn mấy củ khoai này. Xong anh về vào luôn đi cho nó chín. Thì thôi nước sắp sủi đấy, em làm này nhé. Vâng. Chút nhé. Anh cứ ấy khoai. Thì nước sủi rồi tươi. Dạ đây ạ. Đã cho mình luôn là gì ạ? Cho xong một chút gì? Canh. À, cũng canh nhá. Cho một món gì? Thêm là anh cho nhiều nước nè. Đây cho nốt cái này vào nhé. Vâng. Anh sợ nó mặn hơi mặn. Thôi vừa thôi này. Thì độ cũng hết rồi. Chờ nó sủi một chút xong cho ra vào nhé. Cho nó vào được chưa? Đấy. Cẩn thận chứ. Dạ em cầm gần quá chứ không sao. Hôm nay là để anh phải ăn mì rồi. Không sao. Mì cũng ngon mà. Em đi làm như này ăn mì thì không sao nhưng mà anh không được ăn mì đâu. Không sao, anh ăn mì cũng ngon mà. Cho lửa to lên một chút. Thế lúc vừa nãy trước khi anh đến thì bố thực ra bố nói chuyện gì? Chú cũng không nói gì đâu anh ạ. Chú cũng bảo giống như hồi nãy bảo với anh thôi. Thực ra Actually, I know everything. lần sau Next time, if there is anything in life you have to talk to you, chia sẻ với anh trước. you have to share with me first. Anh Don't solve it alone. I will find a way. There will be solutions to solve the problem for you. So if there is anything in life you have to share with me first. Chúng ta đã trải qua We have been through a lot in life. To come together, from now on, all the difficult things must be shared with me. I will find a way to help you. Don't solve it yourself like that. At that time, I didn't know how to handle it. I couldn't ask my friend for help, so I had to ask my uncle.
chuyện It's done. ra rồi là nó đã giải quyết rồi thì Next time you and I will learn from our mistakes. rút kinh nghiệm này. We have been through a lot in life. Sóng gió trong cuộc sống rồi thì bây giờ Now we will solve everything together. I won't do it again. chúng ta sẽ thống nhất vậy nhé. Vì sau rút những chuyện gì ra thì chúng ta sẽ đều đồng vượt qua tất cả những thứ. Rút xuống nhé. Chị em không mình làm á. Lâu không ăn thì ngày lại ngon đấy anh ạ. Thi thoảng em cũng thích ngồi ăn mì như thế này. Mì nó có cái hương vị gì đấy nó rất là hấp dẫn. Anh có ăn cái này không? Cậu em cho vào đấy. Mùi thơm nhỉ anh nhỉ? Trước khi mình gọi nó ra cho. Đấy, mì được rồi này. Ngon nhỉ? Này là cái bát đã vớt ra là vừa ăn rồi. Vâng. Anh với luôn cái bát ở đằng sau nhá anh nhé. Ừ. Được rồi đấy anh ạ. Ừ, Thơm lắm. Còn bát này đến cuối cho. Nhiều mùi thơm nhỉ? Quên bát hồi nãy em mới bẻ đôi hình như nó hơi dài sao? Thôi không sao, này cứ ăn được. Đây để em cầm cái này nhé. Hút quá. Tầm này cậu ăn cái gì ngon. Anh kia đây để em hút. Em cứ múc đi xong để tí anh múc khéo bỏng ấy. Cả tạo đông bỏng ấy. Vâng. Để em mời anh ăn nhé. Ừ. Nóng lắm. Ngon lắm anh ạ. Đúng rồi, vì anh nấu. Em nấu anh nấu. Anh nấu. Đây em ăn thêm ít rau. Vâng. Cho ít rau. Rau nhà trồng đấy anh ạ. Anh cũng chịu khó ăn thêm rau à? Đây anh rau à? Mua rau ở ngoài chợ ấy. Không biết rau nó như thế nào đâu. Đây ở nhà mình có, mình phải chịu khó ăn nào. Gọi là rau sạch, rau tươi đấy. Đúng là mình người yêu nấu ngon quá luôn. Ngon thật đấy. Chắc tại lâu anh không ăn ấy. Ở nhà mẹ anh không ai nấu mì đâu. Thế chắc tại anh qua đây cho nên em suốt ngày được ăn mì của em hả? Nhưng mà anh thấy ngon mà. Mì nóng vừa thổi ăn ngon thật đấy.
mì ngon đâu anh ạ. Ngon là tại người ăn cùng ấy. Anh nghĩ cũng vậy. Mỗi lần sang đây anh ngồi ăn mì với em, anh cảm giác cuộc sống nó bình yên thực sự luôn. Không xô bồ tấp nập như ngoài kia, bon chen tranh giành lợi ích với nhau. Thật sự như vậy. Ăn mì cũng thấy ngon à. Đây ăn thì dính hết cả da mép này này, chắc ngon quá luôn. Đúng là tầm đi làm về xong gói như này ăn cái gì cũng ngon. Còn củ khoai đấy anh ạ, không tí nữa nếu mà đói mình ăn thêm nhá. À thì đó vừa nãy anh nhớ hay củ. Vâng. Để anh có khoai. Khoai chắc nhiều cái đi. Cẩn thận bỏng ấy nhé. Không có gì cần. Không sao, cứ để cho đây một chút đi. À, có tờ giấy vậy anh? Đây này, đây này, đây này. Đây này. Đây. Vừa chỉ tới nhỉ. Để đấy bao. Thì của em vàng hơn. Của anh. Anh thì nhìn. Bở mà. Bở mà ngọt. Cô bán hàng cô bảo là cũng thấy ngon lắm. Cho bỏng ấy nhé. Bỏng. Ngon nhỉ anh ạ. Và ngon. Củ của anh ngon hơn. Ngon hơn nữa. Dạ. Tự nhiên ngồi ăn khoai nướng thế này em lại nhớ về cái ngày xưa, cái ngày hồi mà em với anh vừa mới gặp nhau ấy. Do you still remember the time we roasted potatoes in the old tent near the field? Chỗ cày cánh đồng không? Có chứ, anh còn nhớ chứ. All the memories of you, how can I forget? That time the weather was cold and windy. My friend and I had only a fire and a few potatoes. Thinking back, I felt so miserable for you. Suddenly you met me and had to endure such a situation. Since I met you, I feel more peaceful in my soul. How many days and months have passed to get to where I am today? Thinking about the past also feels happy. At that time, looking at me, ugly and dirty. Thinking back, I feel so bored. Luckily, I met you. Starting a new page in my life. If it weren't for you,
I don't know where I would be now. Nothing. Life is like that. All the hardships have been gone through. Now let's overcome everything and move towards a better future.